Vào ngày đưa tang lại xảy ra thì vẫn còn hy vọng sống, nhưng chuyện này ai mà tin nổi. Đến ma chắc cũng chẳng tin. Mấy nhân viên bảo vệ vội vàng khống chế tình huống. Đúng lúc đó có một linh mục đi ngang qua. Ông biết chuyện này không đơn giản trên mái nhà bắt đi rồi sao? Hay là cô đã sống lại? Nhưng tại sao lại xảy ra tất cả những điều này? Xin chào mọi người, hôm nay chúng ta xem bộ phim 3 ngày. Bây giờ chúng ta bắt đầu phần chính. Con gái của nam chính Sa Thánh Đạo mắc bệnh tim, là chuyên gia tim mạch hàng đầu trong nước. Ông đã đích thân thực hiện ca phẫu thuật ghép tim cho con gái và ca mổ rất thành công. Nhưng sau phẫu thuật lại xuất hiện những hiện tượng kỳ lạ hoàn toàn không thể giải thích. Cô bé vốn ngoan ngoãn hiền lành với cha mẹ, một ngày đột nhiên muốn bóp cổ mẹ. Nhìn mẹ giãy giụa điên cuồng, cô bé lại cười vô cùng vui vẻ. Dường như chỉ có vậy mới thỏa mãn được. Về sau chuyện này ngày càng xảy ra thường xuyên hơn, thậm chí mỗi lần lại nghiêm trọng hơn lần trước. Sa Thánh Đạo nghi ngờ con gái bị nhập ma nên đã tìm một vị linh mục đến trừ tà. Trước khi bắt đầu nghi lễ, linh mục dặn đi dặn lại, dù có chuyện gì xảy ra, tuyệt đối không được can thiệp vào. Nhưng sau khi nghi lễ bắt đầu, nghe tiếng con gái gào khóc thảm thiết, tình phụ tử của Sa Thánh Đạo đã lấn át lý trí, ông đã bất chấp xông thẳng vào phá cửa. May thay lúc đó nghi lễ đã hoàn thành xong, nhưng linh mục cũng bị thương, tưởng rằng tim đập ngừng hẳn. Sumi cứ thế chết một cách không rõ lý do. Lẽ ra không nên xảy ra chuyện như vậy, nhưng nó vẫn cứ xảy ra. Linh mục suy nghĩ mãi không ra, chẳng lẽ ác quỷ chưa hề bị đuổi đi sao? Ở đây có một phong tục cổ xưa gọi là tang lễ 3 ngày. Đây là hình thức tang lễ truyền thống chủ yếu của Hàn Quốc, được tổ chức vào ngày thứ 3 sau khi người mất qua đời. Lễ đưa tang và an táng trong 3 ngày này là khoảng thời gian cuối cùng để người thân bạn bè tiễn biệt. Câu chuyện xảy ra trong vòng 3 ngày đó. Ngày đầu tiên là ngày tưởng niệm, ai nấy đều mang tâm trạng nặng nề. Vậy mà có một người bạn học vô lễ đang thêu dệt chuyện thị phi ở đó, nói xấu về người đã khuất là Sumi. Chưa nói xong thì đã bị quả báo ngay. Người bạn học đó đột nhiên cảm thấy không thở được, như có ai đó đang bóp nghẹt cổ họng. Toàn thân co giật dữ dội, thậm chí còn sùi bọt mép và trợn mắt. Sa Thánh Đạo là bác sĩ nên vội vàng tiến hành cấp cứu. May mà cấp cứu kịp thời, từ cổ họng người bạn học lại móc ra được một nắm tóc. Đây không phải hiện tượng bình thường mà là một lời cảnh báo. Sau đó họ hàng bạn bè đều ra về hết, chỉ còn lại một mình Sa Thánh Đạo trong phòng. Bỗng nhiên một cơn gió kỳ lạ nổi lên, rồi ông bắt đầu có một giấc mơ kỳ lạ. Trong mơ, Sumi xuất hiện tại linh đường. Cô nói với cha rằng mình rất lạnh, nói xong thì biến mất. Ngay trong khoảnh khắc cô biến mất, Sumi biến thành một con ma hung dữ và còn phát ra tiếng gầm rú, khiến kính của người cha bị vỡ tan. Sa Thánh Đạo tỉnh dậy cứ tưởng là mơ, nhưng ai ngờ ông vô tình phát hiện mắt kính thực sự đã bị vỡ. Đột nhiên cảm thấy có gì đó không ổn. Nhìn lại vị trí Sumi vừa xuất hiện lúc nãy, dưới sàn thực sự có 2 dấu chân, hay chăng Sumi đang kêu cứu? Sa Thánh Đạo biết con gái sợ lạnh, chắc là không muốn nằm trong tủ đông lạnh. Ông vội vàng đến nhà xác. Trước đó ông đã nói với nhân viên, tuyệt đối không được di chuyển con gái ông, nhưng không di chuyển thì thi thể sẽ bị phân hủy. Thế nhưng Sa Thánh Đạo chẳng màng đến điều đó, ông cưỡng ép đuổi hết nhân viên ra ngoài, rồi kéo con gái ra khỏi tủ đông lạnh. Ông cứ thế nằm trong nhà xác, nắm chặt bàn tay lạnh giá của con gái suốt một đêm. Ngày thứ 2, trước khi nhập quan, người mất phải được từ biệt với thân nhân trực hệ, có điều gì muốn nói trong lòng thì cứ nói ra. Thế nhưng tất cả mọi người đều khóc, chỉ riêng Sa Thánh Đạo không nỏ một giọt nước mắt. Không phải ông không đau, mà là tối qua đã khóc cạn nước mắt rồi. Điều quan trọng hơn là Sa Thánh Đạo cho đến tận bây giờ vẫn không tin rằng con gái đã chết, và sự nghi ngờ gần như ám ảnh này đã được xác nhận một cách kỳ lạ ngay giây tiếp theo. Mọi người đều đang vây quanh Sumi từ biệt, nhưng ông lại nhìn qua kính và thấy một cảnh như thế này. Tôi đều nghĩ ông bị kích động quá mức, cả đám đồng loạt kéo ông ra ngoài. Nhưng đúng lúc này chuyện kỳ lạ lại một lần nữa xảy ra, từ miệng Sumi đột nhiên chui ra một con bướm đêm. Cảnh tượng kỳ lạ này chỉ có một mình người em trai nhìn thấy. Ngay khi con bướm xòe cánh ra, mắt cô ấy lại mở ra một lần nữa. Khi con bướm bay đi, Sa Thánh Đạo vùng thoát khỏi mọi người, bế con gái chạy thẳng vào phòng cấp cứu. Nhiều năm kinh nghiệm trong nghề cho ông biết đây có thể là hiện tượng chết giả hiếm gặp, chỉ cần cấp cứu kịp thời là có thể vãn hồi. Nhưng thực tế đã tát thẳng vào mặt ông. Dù dùng bao nhiêu vôn điện để sốc tim, tim của Sumi vẫn không hề có một nhịp đập nào. Trong khi đó, trong linh đường đang diễn ra một cảnh tượng kinh hoàng. Con bướm chui ra từ miệng Sumi đã bay đến linh đường, trước mắt mọi người đậu xuống góc tường. Đây là điềm báo chẳng lành, như thể báo hiệu ác quỷ sắp sửa hồi sinh, không thể trì hoãn thêm nữa. Vì vậy pháp sư quyết định lập tức bắt đầu tụng kinh siêu độ. Nhưng ai ngờ vẫn chậm một bước, thấy bướm ở góc tường ngày càng nhiều hơn. Trước mặt họ thậm chí còn xuất hiện một đôi chân không thuộc về loài người. Thấy nó chậm chậm bước đến trước linh vị, rồi nhẹ nhàng xoa nhẹ một cái. Nó không phải đang tưởng niệm người đã khuất mà là đang đối đầu với pháp sư. Rõ ràng pháp lực của nó mạnh hơn một bậc. Nó đang dùng một sức mạnh vô hình để uy hiếp, cuối cùng còn dùng thần thức khiến pháp sư cứ thế mà lại đầu liên tục. Nhiều người bị hiện tượng kỳ lạ này dọa đến sửng sốt. Trong phòng đã tụ tập hàng trăm hàng nghìn con bướm đêm, nhưng chỉ có pháp sư nhìn thấy được. Chuyện kỳ lạ không kéo dài quá lâu. Sau khi Sa Thánh Đạo bị nhân viên bảo vệ bắt giữ, phía pháp sư cũng dừng hành động tự làm hại bản thân. Có vẻ như cường độ điện giật của Sa Thánh Đạo lên Sumi chính là lực lạy đầu của pháp sư. Dường như hai việc có liên hệ trực tiếp với nhau. Khi nhân viên y tế đến nơi, vị linh mục vừa hay đi ngang qua. Vị đại pháp sư này từng là thầy của ông. Trước khi mất, đại pháp sư nhờ linh mục trừ diệt ác quỷ. Vừa nói xong lời đó, ác quỷ đã khiêu khích ngay. Nó thông qua miệng đại pháp sư để nói với linh mục, chỉ dựa vào bọn mày cũng dám đối đầu với ông. Ông là thần không thể chiến thắng được. Linh mục cuối cùng đã tìm ra điểm mấu chốt. Hóa ra ác quỷ này muốn hồi sinh bản thân.
Để kiểm chứng phỏng đoán của mình, linh mục vội vàng đến nhà xác, ông dưới nước thanh lên thi thể Sumi. Nếu đoán không sai, ác quỷ đang ẩn nấp ngay trong trái tim Sumi, nhưng tại sao ông lại nghi ngờ như vậy? Hóa ra trước đó, sau khi trừ tà cho Sumi thất bại, linh mục đã xem đi xem lại video lúc làm lễ trừ tà. Lúc đó ác quỷ xưng tên mình là Bày Á, nhưng khi xem lại video, linh mục còn lờ mờ nghe thấy tên của một kẻ khác, tên Mày là. Sau đó ông tra tài liệu mới phát hiện hai con quỷ này hóa ra là một cặp song sinh dính liền. Người sinh ra chúng là một trinh nữ tên Nazazet, con cả tên Bà Léo, con thứ tên Mày Lò. Chúng mượn thân xác song sinh để lén lút hồi sinh, thậm chí còn mê hoặc loài người. Sau đó giới chính giáo phát hiện ra tội ác của chúng nên đã phong ấn con thứ vào trong trái tim của con cả Bà Léo. Vì vậy trong người Sumi thực ra có hai con quỷ mà linh mục đã giết chết chỉ là con cả Bà Léo mà thôi, còn con thứ Mày Lò vẫn đang ẩn náu trong trái tim Sumi. Bây giờ cuối cùng đã được xác nhận. Khi tiếp xúc với nước thánh, trái tim Sumi quả nhiên chuyển sang màu đen. Điều này chứng tỏ ác quỷ thực sự đang ở trong đó. Muốn hiểu rõ rốt cuộc chuyện gì đang xảy ra, phải làm rõ nguồn gốc của trái tim đó trước. Nhưng trước câu hỏi của linh mục, Sa Thánh Đạo không nói gì, dường như có điều gì khó nói trong đó. Rời khỏi nhà xác, ông tức giận tìm đến đồng nghiệp. Chính người này đã tìm được trái tim ngày đó. Nói lắm vậy, nhanh lên nào. Mẹ kiếp còn tức nữa hả? Không tức thì làm sao được. Sau cùng đồng nghiệp đành thú nhận hết. Hóa ra trái tim đó được mua từ chợ đen. Người hiến tặng là một người Nga nhập cư lậu vào Hàn Quốc. Dựa theo địa chỉ đồng nghiệp cung cấp, Sa Thánh Đạo đến một quán bar người Nga. Ông chủ nơi đây chính là người đã cung cấp trái tim hồi đó. Nghe nói ông đến tìm ông chủ, đám đàn em lập tức đánh ngất ông rồi đưa đến trước mặt một bà lão. Khi tỉnh dậy ông bị nuốt trong lồng. Việc ông đến đây, bà lão không hề ngạc nhiên, trái lại bình thản kể hết mọi chuyện cho ông nghe. Hóa ra bà lão là tín đồ của một giáo phái tà ác, để cho ác quỷ đang ngủ yên thức dậy. Bà ta thậm chí để chính con gái mình làm vật chứa, nhưng không ngờ lại bị giáo hội chính thống truy sát. Đường cùng, họ lén lút trốn sang Hàn Quốc. Vốn kế hoạch đang tiến hành suôn sẻ, ác quỷ cũng đã thức tỉnh trong người con gái. Nhưng ngay khi sắp đại công gần thành, không ngờ người của giáo hội chính thống lén phóng hỏa. Dù bà lão thoát ra được, nhưng con gái lại bị bỏng nặng thập tử nhất sinh. Nếu vật chứa chết thì ác quỷ cũng sẽ chết theo. Vì vậy bà lão cấp bách cần một vật chứa mới. Và đúng lúc đó, Sumi lại cần một trái tim. Thế là qua sự mai mối của người trung gian chợ đen, trái tim đó được ghép thành công vào người Sumi. Bây giờ Sa Thánh Đạo đã biết bí mật này rồi, nên ông không hẳn là một con quỷ, nhiều lắm chỉ là một con rối. Bản thân bà ta không có pháp lực gì, thậm chí còn chịu không nổi thần chú trừ tà cấp cơ bản của linh mục. Sau khi bức cung tên của bà ta, linh mục lập tức cho bà ta về chầu gì, nên đêm đó vội vàng quay trở lại. Đó chính là cảnh mở đầu. Nhưng tại sao lại đến ngày thứ 3 mới xảy ra chuyện như vậy? Thực ra ác quỷ đang cản trở họ không cho chôn cất, vì ác quỷ sắp sửa hồi sinh. Một khi thi thể Sumi bị chôn vùi dưới đất, thì ác quỷ cũng sẽ bị phong ấn tại đó. Vì vậy ác quỷ đã mang thi thể Sumi đi. Sa Thánh Đạo lục tung cả tòa nhà, cuối cùng trong một tầng hầm bí mật đã tìm thấy Sumi. Nơi này trông giống như địa ngục trần gian, bướm đêm khắp nơi, còn Sumi đang nằm yên lặng dưới đất, trông có vẻ chẳng mấy chốc ác quỷ sẽ hồi sinh. Vì vậy nếu trong quá trình trừ tà xảy ra chuyện bất ngờ, Sa Thánh Đạo phải giữ vững ý chí, tuyệt đối không được tin vào những gì nghe thấy hay nhìn thấy, bằng không sẽ bị ác quỷ mê hoặc. Sau khi dặn dò xong, bắt đầu trừ tà, linh mục đầu tiên dưới nước thánh lên người Sumi, rồi ấn thánh ra lên đầu cô. Vừa mới bắt đầu, Sumi đã kỳ lạ bắt đầu co giật toàn thân. Nhưng đây cũng chỉ là ảo ảnh mà thôi. Trong góc nhìn của linh mục, Sumi vẫn đang nằm yên lặng ở đó, còn trong góc nhìn của Sa Thánh Đạo, Sumi đang run rẩy toàn thân. Điều này chứng tỏ từ ban đầu Sa Thánh Đạo đã bị lừa rồi. Linh mục vội vàng kéo ông trở lại thực tại. Điều này khiến ác quỷ nổi giận đùng đùng. Lúc này Sa Thánh Đạo đột nhiên chảy nước mắt bằng máu. Rồi ông phát hiện chữ trong kinh thánh đã biến mất, ngay lập tức ông lại bị kéo vào một ảo cảnh khác. Ai cũng sẽ lao vào ngăn cản thôi, và đây chính xác là kết quả mà ác quỷ muốn. Những gì xảy ra trong ảo cảnh sẽ phản chiếu vào thực tế. Thấy Sa Thánh Đạo đè linh mục xuống đất, còn dùng dao kề vào cổ ông. Linh mục không kháng cự, tiếp tục đọc kinh thánh. Lúc này chỉ có kinh thánh mới có thể đánh thức Sa Thánh Đạo, nhưng đồng thời ác quỷ cũng đang gây áp lực lên ông. Một chính một tà rằng có không phân thắng bại. Nhưng đúng vào thời khắc then chốt này, linh hồn thật sự của Sumi đã giúp linh mục một tay. Cô ôm chặt lấy cha và đánh thức ông dậy. Dần dần Sa Thánh Đạo phục hồi ý thức. Tiếp theo chỉ cần khiến ác quỷ tự xướng tên mình ra thì có thể đuổi nó đi. Liệu ác quỷ khó chịu thua dễ dàng không? Ác quỷ không những không tuân lệnh mà còn nổi cơn thịnh nộ. Linh mục bị quật ngã bất tỉnh, thực sự không còn cách nào khác. Sa Thánh Đạo chỉ có thể quỳ xuống trước mặt con gái, gọi đi gọi lại tên Sumi, muốn Sumi chỉ cho ông biết tiếp theo phải làm gì. Lúc này bên tai đột nhiên vang lên tiếng hồi đáp. Ác quỷ hỏi ông, anh thực sự muốn cứu con gái không? Vậy thì hãy chứng minh cho ta thấy. Thầy Sumi trực tiếp đè Sa Thánh Đạo xuống đất. Lúc này cô không phải Sumi, cũng không phải ác quỷ, mà là linh hồn của cô gái Nga, người đã hiến tim cho Sumi. Thì ra khi Sa Thánh Đạo ghép tim cho con gái, cô gái Nga đó chưa hề chết, mà là bị Sa Thánh Đạo móc tim ra khi còn đang sống. Vì vậy trong người Sumi bây giờ còn đang trú ngụ hai con quỷ. Lúc này Sa Thánh Đạo có hai lựa chọn, một là nhìn con gái chết, hai là để bản thân chết thay cho con gái. Sa Thánh Đạo không do dự, ông chọn cách thứ hai. Ác quỷ lập tức di chuyển vào trong người ông. Ngay sau đó Sumi liền sống lại. Sa Thánh Đạo lên sân thượng,
Trong khi vẫn còn chút lý trí, cuối cùng ông nhảy xuống từ tầng thượng. Ông nhớ linh mục từng nói, trước khi ác quỷ hoàn toàn hồi sinh, nếu vật chưa chết đi thì ác quỷ cũng sẽ chết theo. Vì vậy vào khoảnh khắc cuối cùng trước khi tắt thở, ông lấy bật lửa ra, thiêu đốt bản thân và ác quỷ cùng nhau trong biển lửa. Vậy là đến đây câu chuyện đã kể xong. Thực ra Sa Thánh Đạo hoàn toàn có thể sống sót, nhưng ông lại chọn cách quyết đoán nhất để đổi lấy sự tái sinh cho con gái. Ông không phải anh hùng vĩ đại gì, nhưng là một người cha bình thường. Ông cũng biết mắc lỗi, cũng biết cố chấp, bị ác quỷ che mắt. Nhưng duy nhất trong chuyện yêu thương con gái, chưa bao giờ do dự dù chỉ một giây. Có lẽ cả đời chúng ta sẽ không gặp phải ác quỷ, nhưng tình yêu sẵn sàng hy sinh tất cả vì bạn đó lại đang thực sự tồn tại trong lòng mỗi bậc cha mẹ. Họ có thể vụng về, có thể cố chấp, thậm chí đôi khi yêu thương sai cách, nhưng tấm lòng đó chưa bao giờ là giả. Mong rằng chúng ta, trong khi được yêu thương, cũng biết trân trọng.